Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau sự thành công vang dội của phần 1 thì Đấu La Đại Lục 2 khi mới chỉ phát sóng được gần 20 tập đã gây ra nhiều ý kiến trái chiều từ phía khán giả. Có lẽ hình tượng nhân vật Đường Tam đã để lại dấu ấn khá sâu trong lòng mỗi người, cho nên Hoắc Vũ Hạo trong Tuyệt Thế Đường Môn 2 dù rất có thiên phú cùng nỗ lực nhưng vẫn không thể gây ấn tượng mạnh với người xem. Trong nguyên tắc của tác giả Đường Gia Tam Thiếu có nhắc đến việc sau này Hoắc Vũ Hạo đột phá đến hơn trăm cấp trở thành thần vương. Hắn sở hữu tu vi thần thức cực cao, là người có thần thức mạnh nhất Đấu La thần giới. Chính vì thế, có một sự kiện chấn động đại lục đã diễn ra. Hoắc Vũ Hạo từng tại cấp 1 thần chỉ, lấy tinh thần lực lượng ép hóa giải vô định phong ba của Đường Tam, đồng thời có khả năng hủy diệt lực lượng của hủy diệt chi thần. Sau khi trở thành thần vương, tại bên trong chúng thần chi chiến, hắn đã thi triển ra linh hồn xung kích trong nháy mắt, khống chế Lục Đại Thần Vương, là thần vương có thần thức mạnh nhất trong 12 vị thần. Cho đến hiện tại, dù bộ phim chỉ mới diễn biến đến hoạt cảnh, Hoắc Vũ Hạo bắt đầu con đường tu luyện tại Học viện Sử Lai Khắc, nhưng đã rất nhiều người cho rằng nhân vật chính được buff quá đà. Vậy những điều mình nhắc tới ở đầu video có thật sự phù hợp hay không? Và để mọi người có cái nhìn khách quan hơn thì trong video này hãy cùng mình tìm hiểu sơ lược về cuộc đời của nam chính Hoắc Vũ Hạo nhé! Đầu tiên, hắn được biết đến là con trai của Đới Hạo cùng Hoắc Vân Nhi, nhưng cha hắn cũng không biết đến sự tồn tại của hắn. Sau khi công tước rời đi vì cuộc chiến đang diễn ra, nữ công trực tiếp quản quyền lực của trang viên, ghen tị và coi Hoắc Vũ Hạo là mối đe dọa đối với các con của mình. Bởi vậy, bà ta đã nhốt hai mẹ con Vũ Hạo trong một căn lều bịa ra những câu chuyện mà Hoắc Vân Nhi mắc phải bệnh truyền nhiễm khiến mọi người xa lánh. Năm 6 tuổi, Vũ Hạo đánh thức võ hồn của mình, một võ hồn biến dị cực kỳ hiếm được gọi là Linh Mâu. Năm 11 tuổi, sau khi mẫu thân qua đời, Vũ Hạo một thân một mình rời khỏi phủ công tước với quyết tâm báo thù cho mẹ của mình. Hắn tiến vào tinh đấu đại xâm lâm dưới cơ duyên xảo hợp dung nhập với hồn thú trăm vạn năm Thiên Mộng Băng Tằm và thu được 4 hồn kỹ cùng võ hồn băng thứ hai. Đồng thời, cũng tại lúc ấy, năng lượng ba động sinh ra hấp dẫn mảnh vỡ thần thức của Tử Linh Thánh Pháp thần Electrolac tử vong dung nhập vào thức hải. Sau đó, Vũ Hạo được bố bối cùng Đường Nhã dẫn đến Học viện Sử Lai Khắc. Một năm sau, dưới sự trợ giúp của Tiên Mộng xung hợp với hồn thú băng bích đế hoàng hạt tu vi 40 vạn năm, vũ hồn của hắn đã tiến hóa thành vũ hồn cực hạn băng. Tại Học viện Sử Lai Khắc, Hoắc Vũ Hạo cũng đồng thời song tu hai hệ võ hồn và hồn đạo, từng bước trở thành đệ tử hạch tâm xuất sắc của học viện. Không chỉ thế, trong kỳ thi tuyển chọn nhân tài giữa các đế quốc, Hoắc Vũ Hạo với thân phận đệ tử dự bị đã cùng các thành viên khác lập nên truyền kỳ và chính thức trở thành thành viên của Sử Lai Khắc thất quái đời thứ hai. Tiếp tục trưởng thành với thân phận là sinh viên trao đổi của Học viện Nhật Nguyệt Hồn Đạo Sư, hắn đã học được rất nhiều kỹ thuật hồn đạo tiên tiến, thành công kết hợp nó với ám khí đường môn. Sau này, đến băng hỏa lưỡng nghi nhãn dùng tiên thảo nhìn xuyên thu thủy lộ, từ đó có được đôi mắt mang tính biểu tượng của Đới gia. Thời gian trôi qua, Hoắc Vũ Hạo thành lập truyền linh tháp, phục hưng đường môn và hủy diệt thánh linh giáo. Trong quá trình trưởng thành của bản thân, Hoắc Vũ Hạo đã khai mở ra 3 võ hồn, lần lượt là Linh Mâu, Cực hạn chi băng và Tử Linh Thánh Pháp thần. Ngoài ra, hắn còn thu thập được 6 hố hồn cốt và 7 hồn linh, cùng đồng bạn sáng tạo ra rất nhiều vũ hồn dung hợp kỹ cường đại khác. Trong trận chiến cuối cùng đã chiến thắng Đế Thiên, đồng thời kế thừa thần vị của Tân Tình chi thần. Sau đó, phi thăng lên thần giới bắt đầu một hành trình mới. Tại cuộc nội chiến thần giới, hắn đã cùng Đường Vũ Đồng thi triển Quang Nghê Thường, thoát ly vòng vây của 4 vị nguyên tội thần và cùng thê tử của mình đi tới nơi thần cấm. Tại đây, Hoắc Vũ Hạo được Hải Thần dặn dò mang theo Hải Thần Châu cùng Tu La Thần Huy Chương đi các nơi thần giới thuyết phục Dung Niệm Băng cùng Sinh Mệnh Nữ Thần trợ giúp đối đầu với hủy diệt chi thần hủy diệt cổ bảo. Sau khi chiến đấu nổ ra, Hoắc Vũ Hạo vì Vũ Đồng mà châm ngòi thần diễm, thi triển Hạo Đông Tam Tuyệt đem theo sức mạnh uy hiếp đến sinh mệnh của hủy diệt chi thần. Đến khi chiến đấu kết thúc, hắn cùng chư thần vương hiệp lực dẫn dắt 7 đại thần giới va chạm, sinh ra đại chiến lớn, sau đó thoát ly hắc động. Nhờ cơ duyên xảo hợp, khi hấp thu hỗn độn lực lâm vào hôn mê, bởi vì vận mệnh nhãn tiến hóa thành siêu thần khí, vĩnh hằng chi nhãn, Vũ Hạo danh chính ngôn thuận trở thành thần vương. Như vậy, trên đây là toàn bộ thông tin về Hoắc Vũ Hạo mà mình tổng hợp được, mong rằng các bạn sẽ có cái nhìn khách quan hơn về nhân vật này nhé. Video đến đây là hết rồi, đừng quên ủng hộ mình và Hoắc Vũ Hạo bằng một like và ấn theo dõi kênh để cập nhật những thông tin thú vị hơn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.